my god. Wow. Oh my god. Wow. Wow. Oh my god. Wow. Ôi vui. Wow. Wow. How to grafting eggplant with the barang. Wow. Plant. Iniคือดำรงบารังโอเคbây giờ mình phải cắt bạc xanh cả này, ok và khi đồng bộ nó bây giờ mình phải cắt chặt cái máu chặt cái bạc ní này ní eggplant tree, ok bây giờ mình phải cắt vô chân máu ní và một đặc ní eggplant tree bây giờ mình phải cắt chặt cái máu bây giờ phải cắt cọc với nó một đoạn và bây giờ có hai đoạn ní ok eggplant treeคือbây giờ phải cắt do tầm lông bằng những máu đi một đoạn ní bây giờ phải đặt lại cái máu eggplant nằm ở trên target thì phải cắt lại máu target mình luôn bằng nhớ một đặt nữa ok,បន្ទាប់ពីយើងធ្វើហើយតែពីបងប្អូនទាំងគ្នាបាទយើងធ្វើការបន្ថយមកនេះlại cho nó tao mang cái tất cả vào cái của tao xuống nhé, ok bây giờ tôi cắt bằng chặt với máu ok mà tao mau bây giờ ok bây giờ tôi cắt vô việc mình tập tiền máu how to grafting eggplant with the low barang đặt photo wow oh my god ok không nhớ mình cắt câu cái đó ok សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះយើងមកមើលថាការផ្សាំបានត្រប់របស់យើងជោគជ័យឬយ៉ាងណាជាមួយនឹងផ្លែដំឡូងបារាំងអូខេ 1 2 3 wow oh my god wow អូអាមកសិននេះកកមួយដោះមកអស់ខ្ចីខ្ចីតម្រងអូយ
Oh my god เรายังจะกลับไปกันเลยว้าวมาสิทำไมยังกลายเป็นดำกลายเป็นซ้ำที่กลายเป็นน้อยมันขนาดนั้นเราดอกแจงน้อยว้าว Oh my god มาสิเราจะกลายเป็นดอกนี้ของโบนเราจะกลายเป็นเลยว้าOh my god ว้าวนี่ดอกกอดอกมอนี่มาเรือสาวๆปกเราครับนี่ว้าว Oh my god เอามาไปดอกมอนี่ดอกแจงนอนทำไมเนี่ยไม่เวลามองดอกนี้แจงนอนดอกนี้แจงนอนเลยแจงนอนดอกนี้แจงนอนไปเลยก็เลยยกซ้ำเอาไว้นี่แจงนอนมาเรือแจงนอนนี่แจงนอนดอกนี้ดอกมอดอกคอถอดดาวเรานี่ Oh my godมาดูกันนะดอกกอบูอันนี้เราถูกจัดเจงนอกินลงปางเราเนี่ยว้าวถ้าถูกกระทิงแบบเอ็กแพลนวิตตำลงปารังแบบโพโลเนี่ยดอกกอเนี่ยมาดูกันดอกกอเราเนี่ยมันสลักเป็นตัวเนี่ยเจงกาบมาเราเนี่ยว้าว Oh my god มาสิปลาเจงนอปลาOh my god โอเคยังจะสกายโยเวตรังกันนะดอกกอนี่ปลายโอเคอะไรยังมาทำการดูวิธีมาทำกันบ้างไปดูการฟังกันดีมั้ยดอกกอเลยมาตอบยังไงไอ้แพลนGrafting eggplant, okay? Kita bán thì lại bán một Wow.
my god. Wow. Oh my god. Wow. Wow. Oh my god. Wow. Có này vui. Wow. Wow. How to grafting eggplant with the barang. Wow. Eggplant tree. Oh my god. Wow. Amazing. Wow. Amazing. Wow. Wow. Oh my god. Wow. Oh my god.